Chương 3. Các chức năng hiệu chỉnh gồm có: 1. Lệnh transform, 2. arrange, 3. align, 4. group, 5. convert to symbol và 6 là break apart. 1. Lệnh transform. Lệnh transform là tập hợp các lệnh dùng để biến đổi hiệu chỉnh đối tượng theo sở thích hay theo mục đích công việc. Việc biến đổi và hiệu chỉnh ở đây có nghĩa là chúng ta sẽ thay đổi và hiệu chỉnh hình dáng của đối tượng. Ví dụ như làm cho đối tượng to hơn hay nhỏ hơn, méo hoặc tròn, vân vân. Để hiệu chỉnh đối tượng, trước hết chúng ta phải chọn đối tượng đó, sau đó ta vào menu Modify, chọn Transform. Trong Transform, như ta thấy, có nhiều lệnh để biến đổi đối tượng. Mỗi lệnh có một chức năng khác nhau. Chúng ta sẽ tìm hiểu chúng ngay sau đây. Free Transform là điều kiện mặc định cho Transform. Lệnh này sẽ làm cho Transform không có tác dụng đến đối tượng khi chúng ta thiết kế. Distort, lệnh này có tác dụng làm thay đổi hình dạng của đối tượng theo phương đứng hay phương ngang và 4 góc. Envelope, lệnh này có tác dụng làm thay đổi hình dạng của đối tượng thành đường cong tại những vị trí được cho trên đối tượng. Scale, lệnh này có tác dụng làm thay đổi hình dạng của đối tượng chỉ theo phương đứng hoặc ngang. Rotate and Scale, lệnh này cho phép ta thay đổi góc độ của đối tượng bằng cách xoay tròn và thay đổi hình dáng đối xứng. Rotate 90 độ CW, lệnh này cho phép ta thay đổi góc của đối tượng thêm 90 độ theo chiều kim đồng hồ. Distort, lệnh này có tác dụng làm thay đổi hình dạng của đối tượng theo phương đứng hay phương ngang và 4 góc. Envelope, lệnh này có tác dụng làm thay đổi hình dạng của đối tượng thành đường cong tại những vị trí được cho trên đối tượng. Scale, lệnh này có tác dụng làm thay đổi hình dạng của đối tượng chỉ theo phương đứng hoặc ngang. Rotate and Scale, lệnh này cho phép ta thay đổi góc độ của đối tượng bằng cách xoay tròn và thay đổi hình dáng đối xứng. Rotate 90 độ CW, lệnh này cho phép ta thay đổi góc của đối tượng thêm 90 độ theo chiều kim đồng hồ.
Rotate 90 độ CCW. Lệnh này cho phép ta thay đổi góc của đối tượng thêm 90 độ ngược chiều kim đồng hồ. Flip Vertical. Lệnh này cho phép thay đổi vị trí đối xứng giữa hai đối tượng theo phương đứng. Flip Horizontal. Lệnh này cho phép thay đổi vị trí đối xứng giữa hai đối tượng theo phương ngang. Remove Transform. Lệnh này cho phép ta hủy bỏ tác dụng của lệnh Transform. Arrange là một chức năng dùng để sắp đặt thứ tự các đối tượng. Trong quá trình thiết kế như chúng ta đã biết, trong lúc tạo layer thì các đối tượng nằm ở layer bên dưới thì sẽ bị che khuất so với những đối tượng ở layer bên trên. Vấn đề đó được giải quyết bằng cách thay đổi vị trí của layer bằng tay. Nhưng với những layer có nhiều đối tượng thì chức năng sắp xếp đối tượng là rất cần thiết. Trong mỗi layer, các đối tượng được sắp xếp theo tuần tự, với những đối tượng xuất hiện sau thì được nằm lên trên cùng. Các đối tượng có trước sẽ bị nằm đè lên và bị khuất so với các đối tượng có sau. Vì thế, với chức năng Arrange, chúng ta có thể chủ động giải quyết được vấn đề sắp xếp trật tự các đối tượng. Các đối tượng sẽ được chuyển đổi một cách uyển chuyển theo ý muốn. Lưu ý, chức năng này chỉ có tác dụng cho các đối tượng trong một layer. Chức năng Arrange có những tính năng sau. Bring to front. Bring to front có nghĩa là mang sang phía trước. Khi chọn thuộc tính này cho đối tượng, thì đối tượng đó nếu nằm phía dưới so với các đối tượng khác trong cùng một layer, thì nó sẽ được chuyển lên trên cùng. Bring forward. Bring to forward cũng có nghĩa là mang sang phía trước, nhưng chỉ đặt lên một bước. Khi chọn thuộc tính này cho đối tượng, thì đối tượng đó sẽ được nằm trên một đối tượng phía trên nó. Lưu ý, nó chỉ nằm trên một đối tượng gần nhất.
Send backward. Send to backward là chuyển về phía sau, nhưng cũng giống như bring to forward, nó chỉ chuyển về phía sau một bước. Khi chọn thuộc tính này cho đối tượng thì nó sẽ được lùi về phía sau một đối tượng gần nhất. Send to back. Send to back là chuyển về phía sau. Khi chọn thuộc tính này cho đối tượng thì đối tượng đó sẽ nằm ở dưới cùng so với các đối tượng khác. Lock. Khi sử dụng thuộc tính này cho đối tượng thì đối tượng đó sẽ bị khóa lại và chúng ta sẽ không tác động được trên đối tượng đó. Unlock all. Thuộc tính này giúp mở khóa các đối tượng đã được khóa trước đó. Chương 3. Align là chức năng dùng để sắp xếp giống hàng cho các đối tượng. Nó có tác dụng giống như là cửa sổ hỗ trợ Align mà chúng ta đã được biết đến vào những phần trước. Sau đây là một số công dụng của chức năng Align. To state làm thay đổi mục đích tác động của các chức năng khác. Khi chúng ta chọn chức năng này thì sẽ sắp các đối tượng so với vùng thiết kế. Nếu không chọn thì sẽ sắp xếp giữa các đối tượng với nhau. Left sắp xếp giống hàng các đối tượng về phía trái. Horizontal center sắp xếp giống hàng các đối tượng về chính giữa so với chiều ngang. Right sắp xếp giống hàng các đối tượng về phía phải. Top sắp xếp giống hàng các đối tượng về phía trên.
Vertical center, sắp xếp giống hàng các đối tượng về chính giữa so với chiều thẳng đứng. Bottom, sắp xếp giống hàng các đối tượng về phía dưới. Maxim wide, làm cho đều kích thước theo chiều rộng. Maxim high, làm cho đều kích thước theo chiều ngang. Bốn, group là chức năng dùng để gom nhóm các đối tượng hoặc chỉ một đối tượng thành một đối tượng duy nhất chứa các đối tượng đó. Năm, convert to symbol. Chúng ta có thể chuyển các đối tượng mà chúng ta có thành ba đối tượng chính của Flash là Movie, Button, Graphic với chức năng convert to symbol. Việc chuyển đổi đối tượng này có ý nghĩa giúp ta chủ động thiết kế các đối tượng theo ý chúng ta bằng cách vẽ tay hay hình ảnh, vân vân. Sau đó chúng ta sẽ cho chúng trở thành một trong ba đối tượng theo mục đích sử dụng.
6. Break apart. Chức năng break apart cho phép ta tách một số đối tượng như hình ảnh, button, movie, v.v. thành những thành phần riêng biệt đã kết hợp lên chúng. Thông thường, trong một tổng thể của những đối tượng, chúng ta chỉ có thể tác động lên toàn đối tượng, chứ không thể tác động lên một thành phần nào riêng rẽ của đối tượng. Vì thế, để tác động lên những thành phần nhỏ hơn của đối tượng, chúng ta phải break apart nó ra thành từng phần đơn lẻ.